Một sinh viên xuất sắc qua lịch sử thế kỷ 21. Mở mắt ra đã xuyên không về năm 1977, thành cô dâu mới nghèo khó vừa kết hôn được 10 ngày. Nhìn những bữa lương thực phụ ăn không đủ no, nghĩ đến việc cả đời này bị mắc kẹt nơi xó nghèo này, trong lòng tràn ngập sự tuyệt vọng đến nghẹt thở. Nhưng cô biết rõ, tin tức khôi phục cao khảo ngày 21 tháng 10 sắp gây chấn động. Đây là cơ hội duy nhất để nghịch thiên cải mệnh. Nhưng hiện tại đã kết hôn, thân phận này là một tử cục. Phụ nữ đã có chồng ở thập niên 70 mà dám bỏ mặc gia đình để đi thi đại học, sẽ bị cả làng khua môi múa mép đến thối mặt. Thấy thời gian đó đang đến rất gần, cô chỉ còn một con đường duy nhất: ép anh chồng Chi Thanh phải bỏ mình, để rũ bỏ tất cả mà đi ôn thi. Có phải vì mình mãi chưa viên phòng với cô ấy nên mới khiến cô ấy bất an như vậy, nghĩ rằng tôi không chạm vào em là để chuẩn bị cho việc về thành sau này. Tuyển Khanh, đừng sợ. Chỉ tiêu Chi Thanh về thành anh sẽ không lấy đâu. Anh sẽ không đi đâu hết. Anh đã viết thư về nhà rồi, bảo với họ là anh đã kết hôn. Họ sẽ sớm tới đây thôi. Đợi họ đến, chúng ta sẽ trở thành vợ chồng thực thụ. Nếu em vẫn không yên tâm thì quy tắc không cần giữ cũng được. Đừng chạm vào tôi, anh ta đâu có biết cô vợ mới Lâm Uyển Khanh này của mình lúc này đang tính kế làm sao để anh sớm về thành rồi đá anh đi. Lâm Uyển Khanh nhận ra phản ứng của mình quá khích, nhưng lời đã nói ra, bát nước hất đi khó lấy lại. Cô dứt khoát xoay người lại, kéo chặt chăn của mình, bày ra bộ dạng người lại chớ gần. Cha mẹ của Cố Vân Phong sắp đến. Không được, phải mau chóng nghĩ cách thôi. Tiếng gì mà ồn ào thế nhỉ? Trời đất ơi, đúng là xe gíp thật kìa. Y hệt cái xe cán bộ đi trong phim luôn. Phải là quan to cỡ nào mới được ngồi cái xe này chứ? Có lãnh đạo về xã kiểm tra rồi. Này đồng hương, cho tôi hỏi chút, đồng chí Cố Vân Phong có phải ở thôn này không? Phải, Chi Thanh có đúng là người ở thôn chúng tôi. Đúng thế à? Tôi là mẹ của nó. Làm phiền bác dẫn đường giúp. Tôi muốn tới xem nhà của vợ nó, đồng chí Lâm Uyển Khanh. Ôi trời, là mẹ của Vân Phong sao? Bà thông gia à, bà xem bà đến thì cứ đến. Lại còn đi chiếc xe xịn thế này nữa. À không thì tôi là bà đến thật đúng lúc. Tôi dẫn bà đi ngay đây ạ. Thưa lãnh đạo, đây là nhà cha vợ của Vân Phong rồi. Bà chính là mẹ của Lâm Uyển Khanh. Bà thông gia. Lâm Uyển Khanh nhìn thấy toàn bộ cảnh này một cách rõ ràng. Cô giống như một người ngoài cuộc, bình tĩnh phân tích từng động tác của người phụ nữ trước mặt. Tư thế trang nhã, nhưng thủ đoạn lại cực kỳ lão luyện. Chỉ một động tác lùi lại đã dễ dàng làm chủ được bầu không khí tại đây. Cha đạp lên sự nhiệt tình và tôn nghiêm của nhà họ Lâm. Thôi khỏi, trong nhà tối quá. Tôi đứng đây đợi Vân Phong về là được rồi. Phải, bác cái nói đúng lắm. Ngoài sân này sáng sủa, không khí cũng thoáng đáng. Tôi đã sai nhị trụ tử ra đồng gọi người rồi. Thằng nhóc đó chạy nhanh như thỏ vậy. Lát nữa là về đến nơi thôi. Con đứng ngây ra đó làm gì? Khách quý đại giá Quang Lâm thế này, con không mau đi. Phá bát nước đường. Dùng đường trắng, phải dùng đường trắng ấy. Ấy, không cần đâu, tôi không khát. Ba chữ này còn sát thương hơn cả câu trong nhà tối quá. Bà ta trực tiếp từ chối mọi thứ nhà họ Lâm có thể cung cấp, dẫu chỉ là một bát nước. Điều này nghĩa là bà ta không muốn có bất kỳ liên hệ nào với gia đình này, dù chỉ là giao tình tạm thời. Chu cho, bà thông gia từ thành phố xuống. Oai phong thật đấy. Bà thì biết cái gì, người ta đi xe gíp đến cơ mà. Không ai sao được. Xem kia, nhà Lâm Mạn Thương lần này đúng là đổi đời rồi. Sau này chẳng phải sẽ được theo lên thành phố hưởng phúc sao? Con Tư kia đã bảo con ngày thường năng qua chỗ Chi Thanh mà chơi. Con cứ lề mề chậm chạp. Giờ nhìn Lâm Uyển Khanh người ta xem, chẳng cần ra khỏi cửa cũng câu được rể quý. Còn con thì cứ đợi mà gả cho gã thọt đầu làng đi. Cô là Lâm Uyển Khanh sao? Vâng, bao nhiêu tuổi rồi? 18 tuổi, có đi học không? Học đến lớp mấy rồi? Tốt nghiệp tiểu học. Bà ta thậm chí chẳng buồn hỏi thêm nữa. Trong thâm tâm bà ta, cô gái này đã bị dàn nhã là ngu muội, nông cạn và không xứng tầm. Vương Tú Lan quyết liều một phen,
Nếu bà thông gia đã không uống nước, thì bà sẽ dùng món thịnh soạn nhất nhà để bày tỏ lòng thành. Đó là thứ duy nhất trong nhà. Mỗi ngày đẻ được một quả trứng là bảo bối để bồi bổ cho ông nhà. Nhưng vì tương lai của con gái, bà không còn mang đến gì nữa. Bà thông gia à, bà lặn lội đường xa đến đây là do chúng tôi tiếp đón không chu đáo. Nhà nghèo chẳng có gì quý giá. Tôi vừa làm thịt con gà mái già, bà hãy nếm thử lúc còn nóng cho ấm bụng. Thằng Vân Phong vốn là đứa có chủ kiến. Chuyện kết hôn của hai đứa nhỏ có hơi đường đột một chút. Bà đừng để tâm nhé. Cũng đừng chê cười chúng tôi. Ai bảo tôi chê cười? Vương Tố Lang ngẩn người, vẻ mặt lập tức hiện lên sự vui sướng. Cứ ngỡ mọi chuyện đã có chuyển biến. Hôn sự này tôi không đồng ý. Hôm nay tôi đến để đưa con trai mình về thành. Trời đất ơi, tôi vừa nghe thấy gì thế? Nhìn cái gì mà nhìn? Tụ tập ở đây làm gì? Cỏ ngoài đồng đã nhổ sạch chưa? Đứa nào đứa nấy rảnh rỗi quá nhỉ? Giải tán hết đi cho tôi. Mau đi một chuyến nữa đi. Báo cho Vân Phong. Nói là mẹ nó không nhận đám người thân này. Bảo nó mau chóng quay về. Tống Văn Quân vốn dĩ đã lường trước đủ mọi phản ứng của cô gái nông thôn này. Lẽ ra phải khóc lóc om sòm, hay lăn lộn ăn vạ, hoặc là sợ đến hồn siêu phách lạc giống như mẹ cô ta. Nhưng bà vạn lần không ngờ tới cô gái này lại có phản ứng như vậy. Bình tĩnh, thậm chí có thể nói là hờ hững. Đây là lần đầu tiên Tống Văn Quân thật sự nghiêm túc quan sát kỹ đứa con dâu này. Hừ, cái vóc dáng mảnh khảnh này nhìn qua đã biết không phải kiểu người làm việc chân tay. Con trai mình sao lại hồ đồ như thế? Lấy một bình hoa di động chỉ để ngắm chứ không được việc gì. Sinh viên ưu tú khoa lịch sử xuyên không về vùng núi nghèo năm 77, tân nương ngày đêm mong ngóng, bị người chồng thân cận nhất bỏ rơi, chỉ đợi khôi phục cao khảo để nghịch thiên cải mệnh. Nhưng thân phận đã kết hôn lại là ngó cụt. Ai ngờ nhà chồng lại đột ngột tìm đến, không phải để nhận người, mà là trực tiếp muốn hủy hôn. Mau đi thêm một chuyến nữa. Nói với Vân Phong, cứ bảo là mẹ nó không công nhận cuộc hôn nhân này. Bảo nó mau chóng quay về. Phi 8080. Bác Lâm, anh Vân Phong, có hỷ sự rồi. Nhà bác có khách quý đến rồi kìa. Khách quý? Là ai thế? Mẹ anh đi xe buýt tới đó. Người trong làng đều đang kéo ra xem náo nhiệt rồi. Thôn trưởng bảo tôi mau đến gọi anh về. Mẹ tôi đến thật sao? Lẽ nào lại là giả? Chắc chắn là thật mà, ái cha. Bà thông gia đến rồi sao? Vậy thì tốt quá rồi. Hôn sự cuối cùng cũng đã định rồi. Định rồi. Niềm kiêu hãnh và vui sướng từ tận đáy lòng đó đã chuyển sang cả Cố Vân Phong. Anh ấy chạy càng nhanh hơn. Anh có quá nhiều điều muốn nói với mẹ. Muốn nói với bà rằng Uyển Khanh là một cô gái tốt. Họ sẽ sống với nhau thật hạnh phúc. Anh Vân Phong, bác Lâm. Không xong rồi. Có chuyện gì mà không ổn? Lâm, hắn nói ngay trước mặt dân làng là không đồng ý hôn sự này. Bà ấy đến để đưa anh về thành phố mà. Còn làm đổ sạch số gà nhà họ Lâm đưa nữa. Cha, chú Lâm. Cha, Mãn Thương. Có chuyện gì vậy? Chuyện này là sao thế này? Thôn trưởng, chú Lâm ông ấy nghe tin xong, vì quá lo lắng nên đã ngất xỉu rồi. Tống Văn Quân nhìn cảnh tượng hỗn loạn trước mắt, nhìn bộ dạng thất thần của con trai mình, cơn giận trong lòng bùng lên đến đỉnh điểm. Vân Phong, con nhìn xem giờ mình trông giống cái hạng gì kìa. Vì cái gia đình như thế này mà con lại để bản thân ra nông nỗi này sao? Con còn quan tâm lão già này làm gì nữa? Đi với mẹ ngay lập tức. Ngay bây giờ. Mẹ, con không đi. Con nói cái gì? Con nói lại lần nữa xem. Con nói là con không đi. Cố Vân Phong, con có biết mình đang làm gì không? Mẹ và bố con đều là cán bộ nhà nước. Từ nhỏ đến lớn cái gì của con chẳng phải là tốt nhất. Bao nhiêu người tranh giành đến sứt đầu mẻ chán để được ở lại thành phố. Còn con thì hay rồi, cứ nhất quyết đòi hưởng ứng cái lời kêu gọi gì đó, chạy đến cái xó xỉnh thâm sơn cùng cốc này để xây dựng. Con nhìn xem giờ mình thành cái dạng gì rồi. Người không ra người, ma chẳng ra ma. Con dựa vào sức lao động của mình để kiếm cơm. Làm nông dân thì có gì là xấu hổ chứ? Mẹ quên rồi sao? Nếu tính ngược lại ba đời nhà mình,
Thì tổ tiên nhà ai, chẳng phải là những kẻ bán mặt cho đất bán lưng cho trời. Chính lương thực do nông dân làm ra, đã nuôi sống tất cả chúng ta. Mẹ không quan tâm mấy cái đạo lý lớn lao đó. Mẹ đã vất vả nuôi con ăn học bao nhiêu năm trời, không phải để con đem đống kiến thức đó vùi xác ngoài đồng ruộng, rồi suốt ngày đàn đúm với đám chân lấm tay bùn này đâu. Mẹ đã nhờ vào quan hệ sắp xếp hết cho con rồi. Về thành phố con sẽ đến đại học tỉnh làm giảng viên, để dạy học cho người, để bồi dưỡng thêm nhiều nhân tài cho đất nước. Đó mới là con đường đúng đắn. Vậy nên trong mắt mẹ, nông dân không xứng đáng để bàn chuyện xây dựng tổ quốc. Chỉ có đứng trên bục giảng đại học mới gọi là chính đạo sao? Mẹ thay đổi rồi. Lâm Uyển Khanh lạnh lùng đứng ngoài quan sát tất cả. Cô không quan tâm đến lý tưởng hay bất đồng của họ. Cô chỉ từ cuộc tranh cãi này nhạy bén bắt thóp được thông tin có lợi nhất cho mình. Mẹ của Cố Vân Phong có quyền lực rất lớn, lớn đến mức có thể dễ dàng sắp xếp cho anh một công việc làm giảng viên đại học trong tỉnh. Để anh ấy về thành cũng không phải là không thể. Nhưng tôi có một điều kiện. Náo loạn nãy giờ chẳng phải cũng vì tiền tài vật chất sao? Để tôi xem thử, con nhỏ quê mùa này có thể mở miệng đòi hỏi những gì. Cố Vân Phong có thể không quan tâm đến sự ngăn cản của mẹ, vì anh tin rằng chỉ cần hai người ở bên nhau thì không có khó khăn nào là không thể vượt qua. Nhưng anh vạn lần không ngờ tới, người đầu tiên bảo anh đi lại chính là cô ấy. Lâm Uyển Khanh, cô im miệng cho tôi. Ở đây không có việc của cô. Cút vào trong nhà đi. Tôi muốn một tấm bằng tiểu học. Không ngờ cô ta chỉ đòi hỏi một thứ không đáng nhắc tới. Một tấm bằng tiểu học. Lâm Uyển Khanh biết rõ, cao khảo sắp sửa được khôi phục, mà muốn tham gia cao khảo, đối với những người có hộ khẩu nông thôn như họ, quy định cứng tối thiểu là phải có bằng tiểu học. Được, tôi đồng ý với cô. Chỉ cần cô để Vân Phong theo tôi về thành. Đừng nói là bằng tiểu học, bằng cấp 2 tôi cũng lo được cho cô. Tôi chỉ cần bằng tiểu học thôi. Lời nói không bằng chứng. Cô yên tâm, tôi về sẽ làm ngay. Làm xong tôi sẽ nhờ người gửi tới cho cô. Đến lúc đó hy vọng cô giữ lời hứa, tránh xa con trai tôi ra một chút. Em thật sự nghĩ như vậy sao? Dưa hái non không ngọt, đau ngắn còn hơn đau dài. Ha ha. Được, tốt lắm. Lâm Uyển Khanh, cô đừng có hối hận. Hai vị đồng chí, về việc hai người chấm dứt quan hệ hôn nhân, phía tổ chức đã nắm rõ tình hình rồi. Dựa trên nguyên tắc tự nguyện, nếu cả hai bên đều đã đồng ý, thì hãy điểm chỉ vào bản thỏa thuận này đi. Một đôi đẹp như vậy, sao lại đến nông nỗi như ngày hôm nay cơ chứ? Sao nào, giờ hối hận rồi à? Chẳng phải bình thường cô giỏi giang lắm sao? Vì một cái bằng rách mà có thể bán đứng cả tôi. Giờ còn giả vờ tiết hạnh gì chứ? Anh làm tôi đau đấy. Cô ấy không thèm ngụy biện thêm, thậm chí không có lấy một chút dao động cảm xúc, cứ như thể đang nói về một chuyện chẳng hề liên quan gì đến bản thân mình vậy. Sự bình tĩnh và thờ ơ đến cực hạn này, so với bất kỳ sự phản kháng kịch liệt nào, đều càng làm Cố Vân Phong nổi điên hơn. Đây là thứ mà đồng chí Tống Văn Quân nhờ tôi chuyển cho cô. Trong phong bì không có thư, chỉ có một mảnh giấy chứng nhận tốt nghiệp tiểu học đóng dấu đỏ chót. Chẳng lẽ trong lòng cô ta thực sự chỉ có bản thân, chỉ có tiền đồ của mình thôi sao? Những năm tháng Chi Thanh xuống nông thôn, gái quê dốc lòng giữ chồng để tìm đường sống. Cô thì lại làm điều ngược lại, xuyên về vùng núi nghèo khó. Dâu mới chưa thấy mặt cha mẹ thì lấy đâu ra tình sâu nghĩa nặng. Anh chồng Chi Thanh chưa biết mặt càng không đáng luyến lưu. Đúng lúc nhà chồng cán bộ đến đòi hủy hôn, cô lập tức thuận nước đẩy thuyền, dùng chồng Chi Thanh đổi lấy bằng cấp, quyết chí nghịch thiên cải mệnh ở thập niên 70. Này, các bà nghe gì chưa? Cái con bé lớn nhà đó đúng là đồ bạc bẽo. Cô Chi Thanh đối xử với nó tốt nhường nào chứ? Ăn ngon mặc đẹp chẳng để nó thiếu thứ gì. Vì nó mà cậu ấy còn chẳng thèm về thành phố. Thế mà nó thì hay rồi, quay ngoắt cái đã đá người ta rồi, chứ còn gì nữa. Tôi nghe ông nhà tôi kể lại, chỉ vì một tờ giấy tốt nghiệp tiểu học thôi đấy. Các bà bảo xem cái thứ đó thì có tác dụng gì? Nó có đổi da ngô được không? Đúng là đàn bà tóc dài kiến thức ngắn. Ôi bà Tố Lan này, cái Uyển Khanh nhà bà không sao chứ? Cái đứa trẻ này cũng thật là phúc đức lớn thế mà nó nỡ để vụt mất.
Sau này biết tính làm sao đây? Một cô gái đã ly hôn, tiếng xấu đồn xa thì không hay đâu. Sau này khó tìm nhà chồng lắm đấy. Chuyện của con bé cứ để nó tự quyết đi. Ai lại nói thế bao giờ? Tôi bảo bà nghe này. Bên nhà ngoại tôi cách đây mấy chục dặm ở thôn họ Lý, có một cậu thanh niên, chỉ là cái chân không được tốt lắm, hơi thòi một chút nhưng nhà khá giả lắm. Bà thấy được thì tôi nhờ người sang đó hỏi giúp cho. Vương Tú Lan bây giờ sợ nhất là ra ngoài. Những người từng cười nói niềm nở với bà giờ nhìn bà với ánh mắt khác hẳn. Lam Uyển Khanh thì vẫn bình thản như không. Cô mang về một sắp sách cũ và tài liệu ôn thi. Từ đó cô vùi đầu vào đống sách vở. Vậy ông xem giờ phải làm sao? Uyển Khanh giờ nó quyết tâm lắm rồi. Chính con trâu kéo cũng không lại. Lời ra tiếng vào ngoài kia khó nghe quá. Nó là phận con gái sau này sống thế nào đây? Khóc lóc cái gì? Trời đã sập đâu. Kệ lũ khua mồi múa mép ngoài kia, bà để tâm làm gì? Tôi lại thấy Uyển Khanh nhà mình là đứa có tố chất. Không trộm không cướp. Bằng chính bản lĩnh của mình muốn tìm tương lai thì có gì sai? Nếu nó thực sự thoát khỏi cái xó núi nghèo này thì đúng là tổ tiên họ Lâm nhà mình được phù hộ rồi. Còn hơn là gả cho một gã thọt, rồi ông mấy xào ruộng nghèo cả đời, tốt hơn gấp trăm lần. Những lời này khiến Vương Tú Lan ngẩn người. Lâm Uyển Khanh đang đọc sách ở phòng bên, nghe thấy không sót một chữ. Những lời đàm tiếu này như bụi gai ven đường, dù có làm sức ra cũng không ngăn được bước chân của cô. Thời gian thấm thoát trôi qua, chẳng mấy chốc, thông tin khôi phục cao khảo đã truyền đến từ loa phát thanh của làng về việc tư cách dự thi cho đông đảo thanh niên trí thức nông thôn, yêu cầu trình độ học vấn tối thiểu là tốt nghiệp tiểu học. Thì ra là như vậy. Không phải phát điên rồi, không phải tự buông xuôi. Cô ấy là đang tự tìm cho mình một con đường sống. Mấy ngày nay làm cha lo lắng phát sầu, cho con bé ăn nhớ thêm chút đường. Con gái thích ăn ngọt, thêm chút đường vào. Đó là tất cả những gì người cha ít nói này có thể nghĩ tới. Dành cho con gái sự yêu thương và ủng hộ chân thành nhất. Lúc đầu con gái đòi ly hôn, ông không hiểu vì sao con bé cứ nhất định phải lấy tờ giấy đó. Giờ thì ông đã hiểu hết rồi. Này Mãn Thương, mai là Uyển Khanh đi thi trên huyện rồi nhỉ? Đại đội Hồng Kỳ chúng ta mới có được một người đủ tiêu chuẩn thế này, bất kể có đỗ hay không. Đây cũng là thể diện của đại đội ta. Hai quả trứng gà này ông cầm về cho con bé tầm bổ, để con bé thi cho tốt. Nói thế này tôi mới dám nhận. Đây là sự quan tâm của đại đội với trí thức, phải nhận lấy chứ. Này bà Tú Lan, nghe nói Uyển Khanh mai đi thi hả? Mấy bữa trước là do tôi khua môi múa mép. Bà đừng để bụng nhé. Bát dầu mè này nhà tôi mới ép xong. Bà mang về nấu mì cho Uyển Khanh ăn. Ăn vào đi thi cho vững dạ. Những người từng khua môi múa mép sau lưng, bàn ra tán vào trước kia, lúc này đều mang theo những món quà giản dị cùng những lời chúc chân thành nhất, đổ xô vào căn sân nhỏ này. Tình làng nghĩa xóm gắn liền với mảnh đất, lại một lần nữa được thể hiện thật chân thành. Những ngày sau khi kỳ thi kết thúc, Lâm Uyển Khanh cũng hoàn toàn thả lỏng, giúp mẹ làm việc nhà, tận hưởng bầu không khí bình dị này. Kiếp trước cô vốn bạc béo tình thân, kiếp này cô đã thực sự cảm nhận được tình yêu sâu sắc và chất phác của cha mẹ, khiến trái tim giá lạnh của cô dần ấm lại. Kìa, là xe ông tô con, giống hệt chiếc xe Jeep lần trước nhà họ Cố đến. Trời đất ơi, không lẽ bà già nhà họ Cố kia lại tới nữa à? Mau đi, mau gọi Lâm Mãn Thường trước đã. Chủ tịch huyện đến rồi. Chủ tịch huyện đích thân tới rồi. Cái gì mà chủ tịch huyện? Nhị trụ tử, mày còn ngây ra đó làm gì? Mau đi gọi người đi. Chạy rất dày thì ông đây đền cho mày đôi mới. Vệ Quốc, tôi nói cho ông nghe chuyện vui này. Tôi đã hẹn với nhà họ Thẩm rồi. Thứ Bảy tuần sau để Vân Phong và Bồi Bồi gặp mặt nhau. Con bé Bồi Bồi đó ông chưa thấy đâu. Thật sự không chê vào đâu được. Đứng cạnh Vân Phong nhà mình, đúng là kim đồng ngọc nữ, một cặp trời sinh. Nhanh vậy à, bà đã hỏi ý của Vân Phong chưa? Nó bây giờ đang như thế kia.
Tôi hỏi nó thì hỏi được cái gì chứ? Chúng ta là vì tốt cho nó thôi. Chẳng lẽ lại hại nó sao? Liên hôn với nhà họ Thẩm có lợi biết bao cho sự phát triển tương lai của nó. Ông còn rõ hơn tôi mà. Xem cái này đi. Cái gì đây? Một tờ báo địa phương thôi. Có gì hay mà xem. Chẳng phải bà luôn phàn nàn rằng không biết nên mở lời thế nào với Vân Phong sao? Bà muốn xoa dịu mối quan hệ với nó thì phải biết người biết ta. Phải biết dạo này nó đang nghĩ gì, quan tâm điều gì. Như vậy mới tìm được chủ đề chung. Không phải sao? Vừa nhắc đến con trai, trên lớp giác sắc cứng nhắc của Tống Văn Quân lập tức xuất hiện một vết nứt. Đây chính là điểm yếu của bà ta. Bà ta của thực đang đau đầu không biết phá vỡ lớp băng này thế nào. Chẳng phải chỉ là một trạng nguyên thôi sao? Có gì ghê gớm đâu. Lâm Uyển Khanh, vợ cũ của Cố Vân Phong ở đại đội Hồng Kỳ. Cô ta thi đỗ rồi. Trạng nguyên với tổng điểm 385. Đứng đầu toàn huyện, đứng thứ 10 toàn tỉnh, được nhận vào khoa ngôn ngữ chung của Đại học Kinh Đô. Tờ báo này là do tôi đêm kia tìm thấy dưới gầm gối của Vân Phong. Ông ấy cuối cùng cũng hiểu tại sao con trai sau khi về nhà lại im lặng đến vậy. Tại sao trong ánh mắt luôn mang theo sự đau thương và hối hận mà ông không hiểu nổi. Ông cứ ngỡ mình đã chặt đứt một cánh. Nào ngờ chính tay ông đã đẩy đi một con cưng của trời trong tương lai. Cô gái mà ông từng khinh miệt, từng bị ông dùng tiền bạc và quyền thế dễ dàng trà đạp, một cô gái nông thôn, giờ đây theo một cách mà ông nằm mơ cũng không ngờ tới, mang theo vinh quang tột đỉnh quay trở lại. Nó có ý gì đây? Chẳng lẽ nó vẫn chưa từ bỏ ý định? Đúng thế, bị con nhỏ nhà quê đó mê hoặc đến thần hồn điên đảo. Người ta đã không cần nó nữa rồi, vậy mà nó còn mặt dày bám lấy. Tôi nói cho ông biết, Cố Vệ Quốc, tôi không quan tâm nó là trạng nguyên hay bảng nhãn gì. Đời này cô ta đừng hòng có bất kỳ liên quan gì đến nhà họ Cố chúng ta nữa. Còn về phía Vân Phong, tôi sẽ có cách khiến nó hoàn toàn từ bỏ ý định này. Chuyện với nhà họ Thẩm phải được tiến hành, hơn nữa còn phải tổ chức thật linh đình.